Chào mọi người nhé.
lâu đen xanh, con này một mê nhá mọi người nhá.
thường là nó bị lỏng cái chân nhá, lỏng chân của con điện trở lấy điện áp chân vào cái chân B của con đèn. Con này chắc là con 8050 để mở cho cái con phét này, mở nguồn, mở cái nguồn đây, dây xanh đây, đó là dây đỏ. Dây đỏ lấy điện áp từ nguồn dây xanh đây. Đấy, vào con phét này. Đấy, thì nó mất điện áp, xung mở cho con phét này là máy nó không quay này, mình sẽ can tín hiệu này. Đấy. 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 Can một cái là nó máy nó chạy ngay, có một cái lệnh, có nghĩa là thì bây giờ mình bấm là nó chạy luôn. Ok nhá. Để mình sẽ đo trị số của cái con R này nó là bao nhiêu ôm nhá, bởi vì nó là linh kiện dán cho nên là mình để nấc 20k này. Cần thiết thì mọi người có thể thay nhá, chứ không có cái này phải đưa kính núp vào nó mới nhìn thấy. Con R này mình để sang nấc 2k. Thì nó có 100 ohm thôi. Đấy. 100 ohm. Và cái con điện trở cấp nguồn cho nuôi toàn bộ cái phần bo mạch này, song song với con tụ 224 này, thì con này nó là con 1 mê nhá, lâu đen xanh ở giữa đấy nhá. Thì mình đo nó cũng là chết luôn, mình để nấc 2 mê này. Đo để trên mạch để đo cho nó thực tế này. Nó bị năn. Thì cái máy sinh tố này nó không quay nhá. Đấy, mọi người thì trước tiên là kiểm tra trở cấp nguồn xem nguồn nó có đủ không đã. Khi nguồn nó đủ ok rồi thì mình mới kiểm tra linh kiện khác nhé. Mình bật lên nấc 20 mê, con này nó vẫn không lên được này. Đấy. Ok nhá, bây giờ mình như vậy là đã sửa xong và đã chia sẻ cho mọi người cái cách kiểm tra cơ bản nhất của cái máy xay sinh tố điện tử mà sử dụng chip điều khiển tốc độ. Thì gồm có kiểm tra con trở 1 mê và con tụ 22 này, con 24 này mình đo nãy còn chỉ 194 thôi nhưng vẫn sử dụng được nên cũng không cần phải thay. Và con C8050 này, con 8050 này, con nằm vị trí này, thì trong đó con trở 100 ohm nằm đây. Đấy. Thì như vừa rồi mình đã cạo hết mạch, tẩy hết mạch cho sạch sẽ, nhưng mà khi can tín hiệu vào đây thì máy nó chạy, thì mình hàn lại con trở này cái nó máy ok ngay. Cắm điện lại thử nhé.
vừa giữ đây, vừa bật máy. Mình bật sang nút khác này, bật sang nút khác này. Đấy, anh em nào thấy hay thì hãy cho mình một like nhé. Ai chưa đăng ký kênh thì đăng ký kênh để ủng hộ. Xin chào và hẹn gặp lại nhé. Chúc mọi người thành công.